Trong tự nhiên thì có hơn 100 loại cà phê khác nhau, nhưng trên thị trường thế giới hiện nay, gần như toàn bộ cà phê thương mại chỉ xoay quanh hai cái tên chính là Arabica và Robusta. Hai giống này chiếm hơn 95% sản lượng toàn cầu. Arabica là giống được trồng nhiều nhất thế giới, chiếm khoảng 55 cho đến 60% sản lượng toàn cầu. Arabica nổi tiếng vì hương thơm phong phú, vị chua thanh nhẹ, hậu vị ngọt dịu và ít đắng hơn. Hạt Arabica thường dài, có đường rãnh ở giữa hơi cong. Tuy nhiên Arabica khá khó chiều, cây cần khí hậu mát, độ cao lớn, thường trên 1.000 m, dễ bị sâu bệnh và năng suất không cao bằng Robusta. Vì vậy chi phí sản xuất thường cao hơn và giá bán thì cũng thường nhỉnh hơn. Còn Robusta thì sao? Đúng như cái tên, Robust có nghĩa là mạnh mẽ. Giống này chịu nóng tốt, ít sâu bệnh hơn và cho năng suất cao. Hạt Robusta tròn hơn, đường rãnh ở giữa thẳng. Vị của Robusta đậm, đắng rõ, hàm lượng caffeine cao gần gấp đôi Arabica. Chính vì nhiều caffeine nên nó tạo cảm giác tỉnh táo mạnh hơn. Robusta thường được dùng nhiều trong cà phê hòa tan hoặc phối trộn để tăng độ đậm. Và Robusta bạn có biết được trồng nhiều nhất ở đâu hay không? Ngoài Arabica và Robusta, thế giới còn một giống ít phổ biến hơn, đó là Liberica. Giống này có hạt to, hương vị khá đặc biệt nhưng sản lượng toàn cầu rất nhỏ, chỉ chiếm vài %, chủ yếu trồng ở một số nước Đông Nam Á. Như vậy là khi bạn uống một ly cà phê, về cơ bản bạn đang thưởng thức Arabica, Robusta hoặc sự pha trộn giữa hai loại này. Arabica thiên về hương thơm và sự tinh tế, Robusta thiên về sức mạnh, độ đậm và caffeine. Không có loại nào ngon hơn và tốt hơn, mỗi loại phù hợp với điều kiện trồng trọt, thị hiếu và mục đích sử dụng khác nhau. Và Việt Nam thì mạnh về Robusta. Tại sao Việt Nam là cường quốc cà phê Robusta? Và vì sao ở Việt Nam chủ yếu chỉ xuất khẩu Robusta mà thôi? Thế thì đầu tiên hãy nói về điều kiện tự nhiên. Nếu nhìn bản đồ Việt Nam và khoanh tròn vùng trồng cà phê lớn nhất đất nước, bạn sẽ thấy một dải đất đỏ rực ở Tây Nguyên. Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông, Kon Tum, Lâm Đồng. Đây chính là thủ phủ cà phê Việt Nam, nơi đóng góp hơn 90% sản lượng của cả nước. Và điều thú vị chính là địa lý đã âm thầm quyết định việc Việt Nam đi theo con đường Robusta từ rất sớm. Cà phê Robusta vốn là giống chịu nóng tốt, thích hợp với độ cao vừa phải, khoảng 400 đến 800 m so với mực nước biển. Tây Nguyên của ta thì nằm đúng ở trong khoảng đó. Khí hậu hai mùa rõ rệt, mùa mưa cây hút nước, mùa khô nắng gắt giúp trái chín đều và thuận lợi cho phơi sấy. Đất Ba Gian đỏ, loại đất được tạo ra từ dung nham núi lửa hàng triệu năm trước, giàu khoáng chất, giữ ẩm tốt nhưng thoát nước nhanh. Với cà phê Robusta, đây gần như là sân nhà. Ngược lại, giống Arabica lại khó tính hơn nhiều. Nó thích khí hậu mát, độ cao từ 1.000 cho đến 2.000 m, nhiệt độ trung bình khoảng 15 cho đến 24 độ C. Ở Việt Nam, những vùng đạt chuẩn này không nhiều. Cầu đất của Lâm Đồng là một ví dụ, một số vùng ở Sơn La, Điện Biên cũng trồng được, nhưng diện tích không thể so với hàng trăm nghìn hecta Ba Gian ở Tây Nguyên. Nói một cách dễ hiểu, Tây Nguyên giống như một cánh đồng lý tưởng cho Robusta. Nếu bạn cố trồng Arabica đại trà ở đây, cây vẫn sống nhưng năng suất, chất lượng và chi phí sẽ không tối ưu. Và trong một nền kinh tế đang phát triển, người nông dân luôn phải chọn phương án chắc ăn nhất. Thế nên ngay từ đầu, tự nhiên đã đẩy cán cân nghiêng về phía Robusta tại Việt Nam. 1-0 cho Robusta. Không chỉ thổ nhưỡng mà đây còn là vấn đề lịch sử. Cà phê vào Việt Nam từ cuối thế kỷ 19 do người Pháp mang sang. Ban đầu họ trồng Arabica vì lúc đó Arabica được xem là chuẩn mực cà phê thế giới. Tuy nhiên Arabica dễ mắc bệnh rỉ sắt lá cà phê. Đó là một loại nấm có thể phá hủy cả vườn cây. Trong điều kiện nhiệt đới nóng ẩm, bệnh này càng dễ bùng phát. Sau đó thì người ta mới chuyển Robusta đến. Robusta được đưa vào và tỏ ra phù hợp hơn nhiều. Cây khỏe hơn, chịu nhiệt tốt, ít sâu bệnh hơn. Người Pháp bắt đầu mở rộng diện tích trồng Robusta ở Tây Nguyên. Nhưng phải đến sau năm 1986, khi Việt Nam thực hiện chính sách đổi mới, câu chuyện của cà phê Robusta mới thực sự bùng nổ. Những năm cuối thập niên 1980, đầu thập niên 1990, Việt Nam rất cần ngoại tệ. Cà phê trở thành một trong những mặt hàng chiến lược, nông dân được khuyến khích mở rộng diện tích và trong bài toán đó, Robusta là lựa chọn hợp lý nhất. Năng suất Robusta có thể đạt từ 2,5 cho đến 3 tấn trên 1 hecta, thậm chí cao hơn nếu chăm sóc tốt. Arabica thường chỉ đạt khoảng 1 đến 1,5 tấn trên 1 hecta. Trong bối cảnh người dân cần thu nhập nhanh, sản lượng lớn, sự chênh lệch này là yếu tố quyết định. 1 hecta đất nếu trồng Robusta có thể mang lại gấp đôi sản lượng so với Arabica. Kết quả là chỉ trong hơn một thập niên, Việt Nam từ nước gần như không có tên trên bản đồ cà phê thế giới đã vươn lên trở thành nước xuất khẩu Robusta lớn nhất toàn cầu, cạnh tranh trực tiếp với Brazil. Đây không phải là ngẫu nhiên mà là sự kết hợp giữa điều kiện tự nhiên và chiến lược kinh tế. Vậy là 2-0 cho Robusta. Bây giờ hãy nói đến kinh tế. Khi nói đến Robusta, nhiều người hay nghĩ loại này thì rẻ hơn Arabica.
Nhưng nếu nhìn từ góc độ kinh tế sản xuất, câu chuyện không đơn giản là giá bán mà là tổng bài toán chi phí, rủi ro và sản lượng. Robusta có hàm lượng caffeine cao hơn Arabica gần gấp đôi và caffeine chính là vũ khí tự nhiên giúp cây chống côn trùng. Vì vậy Robusta ít sâu bệnh hơn, giảm được chi phí phun thuốc trừ sâu. Cây cũng chịu hạn tốt hơn, ít yêu cầu chăm sóc tỉ mỉ. Điều này đặc biệt quan trọng với những nông hộ nhỏ, mô hình phổ biến ở Việt Nam. Thêm vào đó, thị trường tiêu thụ Robusta toàn cầu cực lớn. Phần lớn cà phê hòa tan thế giới sử dụng Robusta làm nguyên liệu. Những tập đoàn lớn như là Nestle cần nguồn Robusta ổn định với khối lượng hàng triệu tấn mỗi năm. Việt Nam cung cấp đúng thứ thị trường cần, số lượng lớn, giá cả cạnh tranh và chất lượng thì ổn định. Hiện nay, Việt Nam chiếm khoảng 35 cho đến 40% sản lượng Robusta của toàn thế giới. Đây là vị thế cực kỳ quan trọng, khi giá Robusta biến động, thị trường thế giới cũng rung theo. Nếu nhìn ở tầm nhìn quốc gia, việc tập trung vào Robusta giúp Việt Nam xây dựng được chuỗi cung ứng quy mô lớn từ nông dân, nhà máy chế biến đến xuất khẩu. Đó là lợi thế cạnh tranh mà không phải nước nào cũng có. Vậy là 3-0 cho Robusta. Và bây giờ, hãy nói đến văn hóa tiêu dùng. Một yếu tố rất quan trọng thường bị bỏ qua khi nói về cà phê Robusta ở Việt Nam đó là khẩu vị. Người Việt không chỉ trồng cà phê Robusta vì dễ trồng hay vì kinh tế, mà còn vì chúng ta thực sự quen với khẩu vị của nó. Cái vị đậm, mạnh, hơi gắt một chút, uống vào tỉnh người hẳn, đó gần như trở thành chuẩn vị cà phê Việt Nam suốt nhiều chục năm. Cà phê truyền thống của Việt Nam được pha bằng phin nhỏ giọt chậm rãi, từng giọt đen sánh rơi xuống ly đặc quánh. Quá trình đó có thể mất vài phút, đủ để người ta ngồi chờ, nhìn dòng xe cộ qua lại hoặc mở đầu một câu chuyện. Kiểu pha này chiết xuất rất mạnh, giữ lại nhiều chất đắng và caffeine. Và Robusta vốn đã đậm sẵn, lại càng đậm hơn khi đi qua phin. Tây uống thì cảm giác quá sốc. Rồi đến cà phê sữa đá, một đặc sản quốc dân. Cà phê đen đặc hòa với lớp sữa đặc có đường dưới đáy cốc nữa khi khuấy lên thì vị ngọt béo và đắng mạnh cân bằng nhau. Nếu dùng Robusta, độ đắng đủ lớn để không bị sữa nuốt mất. Ly cà phê vẫn giữ được độ nặng, uống xong có cảm giác rõ ràng là mình vừa nạp một nguồn năng lượng thực sự. Nếu thay bằng Arabica thuần, câu chuyện sẽ khác. Arabica thơm hơn, có vị chua thanh, hậu vị dịu. Nhưng khi pha phin đậm trộn với sữa đặc, vị chua có thể lộ rõ, còn độ nặng thì giảm đi. Với những người quen uống cà phê kiểu truyền thống, họ có thể thấy ly cà phê đó hơi nhạt. Và không phải Arabica kém, chỉ đơn giản là không hợp với gu của người Việt Nam mà thôi. Trong nhiều thập niên, Robusta đã gắn liền với hình ảnh quán cóc vỉa hè, ghế nhựa thấp, tiếng quấy cà phê leng keng. Người lao động, sinh viên, dân văn phòng, ai cũng có thể bắt đầu ngày mới bằng một ly đen đá hay là sữa đá. Không cầu kỳ, không cần miêu tả hương vị, nhưng nó là một thứ rất Việt Nam. Vì thế Robusta ở Việt Nam không chỉ là lựa chọn sản xuất hay xuất khẩu, nó đã trở thành một phần của thói quen của nhịp sống. Và khi một hương vị đã gắn với ký ức như vậy, nó không còn đơn thuần là nông sản nữa, mà nó là văn hóa. Cuối cùng, trong tương lai, Việt Nam có chuyển sang Arabica hay không? Dù Robusta là chủ lực, Việt Nam không đứng yên. Trong những năm gần đây, xu hướng cà phê đặc sản tăng mạnh. Người tiêu dùng bắt đầu quan tâm đến hương vị tinh tế, truy xuất nguồn gốc, quy trình chế biến. Arabica Việt Nam, đặc biệt ở Cầu Đất hay Sơn La đang được đầu tư bài bản hơn. Tuy nhiên, diện tích Arabica chiếm rất ít, chiếm khoảng 5-10% tổng diện tích cà phê cả nước. Việc chuyển đổi toàn diện là rất khó vì cần điều kiện địa lý phù hợp và chi phí cao hơn. Thế nên Việt Nam đang không ngừng chuyển đổi. Tổng kết lại, Việt Nam chủ yếu xuất khẩu Robusta không phải vì không trồng được Arabica, mà vì sự kết hợp giữa tự nhiên, lịch sử và kinh tế đã dẫn tới lựa chọn đó. Tây Nguyên hợp Robusta, nông dân cần năng suất cao, thị trường thế giới cần sản lượng lớn, văn hóa tiêu dùng trong nước ưa vị đậm. Robusta đã giúp Việt Nam vươn lên thành cường quốc cà phê và trong bối cảnh mới, Việt Nam đang tìm cách nâng tầm chính loại cà phê từng được xem là bình dân này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo rồi chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.